Liệu có khuất tất khi Mỹ gửi virus giống Covid hơn 96% đến Viện Nghiên cứu Vũ Hán? Chủ tịch Tập, Trung Quốc không báo quyền hay ỷ lớn hiếp nhỏ các nước hàng xóm. Úc, Mỹ, Anh chính thức ký kết hiệp ước AUKUS. Giá thực phẩm toàn cầu tăng cao kỷ lục 10 năm, người nghèo thấm đòn nặng nề nhất. Lũ quét khiến cho sông vỡ bờ, người dân Colombia rơi vào nguy hiểm. Canada dự báo hiện tượng sông khí quyển tái diễn gây ra mưa lớn. Phần lớn Trung Quốc chuẩn bị đón mùa đông âm 10 độ C. Khám phá bí ẩn kỳ này, tàu sân bay liên tục gặp vận xui của Nga, được ví như quan tài nổi trên biển. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Theo Sputnik News, Tổ chức Y tế có trụ sở tại Mỹ, Liên minh EcoHealth đã gửi mẫu virus tìm thấy trên dơi ở Lào từ tháng 6 năm 2017 đến tháng 5 năm 2019 đến Viện Virus học Vũ Hán để tiến hành nghiên cứu. Tin tức này do tổ chức phi lợi nhuận White Coat Waste khám phá thông qua yêu cầu tự do thông tin. Các email cho thấy virus trên dơi và các loài có nguy cơ lây nhiễm cao đã được gửi đến Vũ Hán nghiên cứu, bao gồm nghiên cứu tăng chức năng và khả năng mầm bệnh truyền từ động vật sang người. Nghiên cứu được tài trợ bởi Viện Dị ứng và Truyền nhiễm Quốc gia Mỹ, mặc dù Viện Y tế Quốc gia đã phủ nhận cho phép phương pháp tăng chức năng. Dù vậy, viện này xác nhận Liên minh EcoHealth đã tiến hành nghiên cứu, được đánh giá là nguy hiểm vì có thể dẫn tới sự cố làm sống chuồng những mầm bệnh cực kỳ dễ lây lan và chết chóc ra thế giới bên ngoài. Được biết, virus trên dơi ở Lào được cho là gửi tới Vũ Hán trên Banane 52 và có trình tự bộ gen tương đồng đến 96,8% so với SARS-CoV-2. Điều đó khiến cho truyền thông càng có lý do nghi ngờ virus có liên quan mật thiết đến Viện học Vũ Hán, theo tờ Sputnik News chỉ ra. Về mặt di truyền, khác biệt 3% về trình tự bộ gen là một khoảng cách lớn. Vì vậy, một số nhà khoa học đặt giả thuyết có ít nhất một vật trung gian chứa virus khiến nó tiến hóa thành SARS-CoV-2 trước khi truyền sang con người. Ngoài ra, không rõ liệu các thí nghiệm tăng chức năng mà EcoHealth và Vũ Hán thực hiện có dẫn tới bước nhảy lớn về thay đổi trình tự gen hay không. Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nói với các nhà lãnh đạo 10 nước ASEAN tại hội nghị thượng đỉnh hôm thứ Hai rằng Bắc Kinh sẽ không bắt nạt các nước hàng xóm nhỏ hơn. Hội nghị trực tuyến Trung Quốc ASEAN được tổ chức nhằm kỷ niệm 30 năm đối thoại và giúp duy trì hòa bình, ổn định, phát triển thịnh vượng của khu vực, theo đài truyền hình nhà nước Trung Quốc, trích lời ông Tập cho biết. Chủ tịch Tập khẳng định Trung Quốc không tìm kiếm sự báo quyền hay ỷ lớn hiếp nhỏ và mong muốn làm việc với ASEAN để triệt tiêu mọi sự can thiệp từ bên ngoài. Hội nghị vừa thông qua có đại diện của Myanmar tham dự, theo hai nguồn tin thân cận nói với Reuters. Lãnh đạo chính quyền quân sự Myanmar Min Aung Hlaing, người đã chỉ đạo đàn áp kinh hoàng phong trào biểu tình từ ngày 1 tháng 2, cũng đã bị loại khỏi cuộc họp thượng đỉnh khu vực vào tháng 10. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova vừa chỉ trích gay gắt rằng Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO đang phớt lờ những lời cảnh báo của nước này và tiếp tục làm leo thang căng thẳng ở biên giới Nga. Bà viện dẫn cuộc tập trận chung giữa Mỹ và Estonia là một minh chứng rõ ràng. Cụ thể, bà Sarakova viết trên Telegram rằng Nga đã nhiều lần cảnh báo NATO đừng gieo rắc thêm căng thẳng, nhưng phía liên minh này vẫn giữ im lặng và tiếp tục thực thi những điều sai trái. Hoa Kỳ nói rằng họ chỉ thực hiện một cuộc tập trận truyền thống với Estonia, nhưng kỳ thực đây cũng chỉ là một trong số các trò chơi quân sự của Lầu Năm Góc. Rõ ràng, Mỹ cùng NATO muốn tạo ra các thành trì ở biên giới của chúng tôi, không có mục tiêu nào khác. Theo nữ phát ngôn viên, trên thực tế, các cuộc tập trận giữa Mỹ và Estonia được tổ chức vài ngày sau khi hai bên ký một thỏa thuận quân sự về việc cung cấp nhiên liệu cho quân đội. Điều này chứng tỏ NATO cố tình khiêu khích Nga. Bà Zakharova nói rằng NATO liên tục cáo buộc Moscow không minh bạch về các hành động của mình và liên tục có các hành vi gây hấn. Nhưng việc Mỹ tập trận cùng Estonia lại làm chứng minh điều ngược lại, hành động chẳng khác nào tự vả vào mặt mình. Sáng nay, ngày 22 tháng 11, Bộ trưởng Quốc phòng Úc đã cùng các nhà ngoại giao Mỹ và Anh đặt bút ký Hiệp ước An ninh AUKUS,
cho phép trao đổi thông tin nhạy cảm về công nghệ tàu ngầm hạt nhân giữa ba nước. Đây là thỏa thuận đầu tiên được công khai ký kết sau khi Mỹ, Anh, Úc công bố thành lập liên minh phòng thủ AUKUS nhằm đối phó với sự trỗi dậy của Trung Quốc trên Thái Bình Dương. Vào hôm thứ Sáu, trước thềm lễ ký kết ở Canberra, Tổng thống Mỹ Joe Biden phát biểu rằng thỏa thuận đã thúc đẩy hợp tác và sẽ cải thiện vị thế phòng thủ chung của chúng ta trong tương lai. Dưới thỏa thuận AUKUS, Úc sẽ sở hữu 8 tàu ngầm tối tân, chạy bằng năng lượng hạt nhân và có khả năng tàng hình và thực hiện nhiệm vụ xa. Trong khi diễn biến liên quan, hôm thứ Sáu, ông Kurt Campbell, người điều phối viên của Nhà Trắng về Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, đã khẳng định việc Mỹ hợp tác với các đồng minh đang khiến cho Trung Quốc tức ngực. Ông Campbell chỉ ra, Chủ tịch Tập Cận Bình đã nói rõ với ông Biden trong một hội nghị thượng đỉnh là Hoa Kỳ thắt chặt quan hệ với đồng minh, chứng minh kiểu tư duy thời chiến tranh lạnh. Ông Campbell gọi AUKUS là câu trả lời cho sự bành trướng quân sự của Trung Quốc. Quan chức ngoại giao cấp cao cũng kêu gọi Mỹ, trong tương lai gần, cần phải nỗ lực thiết lập quan hệ đối tác với các nước rất quan trọng trong khu vực như Ấn Độ và Việt Nam. Thời tiết khắc nghiệt, dịch tả lợn, giá năng lượng leo thang, thiếu hụt lao động, thắt nút cổ chai và gián đoạn chuỗi cung ứng do đại dịch Covid-19. Tất cả những yếu tố này đã khiến cho giá cả thực phẩm tăng lên cao nhất trong một thập kỷ. Giá thực phẩm thế giới vào tháng trước tăng lên kỷ lục từ năm 2011. Theo Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp Liên Hợp Quốc công bố, chỉ số này tăng 3% từ tháng 9 và tăng chóng mặt 31,3% từ tháng 10 năm 2020. Những mặt hàng này tăng giá bao gồm dầu, thực vật và ngũ cốc, nguyên nhân do sản lượng thu hoạch ở những thị trường xuất khẩu quan trọng như Canada, Nga, Mỹ và Malaysia, do tình trạng thiếu hụt lao động nhập cư và giá dầu thô tăng lên. Các nền kinh tế mới nổi thấm đòn nặng nề nhất với nhiều phần Nam Mỹ cũng như Nga và Thổ Nhĩ Kỳ, chứng kiến giá thực phẩm lạm phát ở mức 2 con số. Bên cạnh đó, những nước OECD giàu nhất cũng đang chứng kiến mức tăng trung bình 4,5%. Ở châu Á, nhiều nền kinh tế đã tránh được cơn đau dữ dội nhất, hay có vẻ là như vậy ở hiện tại. Thế nhưng, do bản chất đa dạng của các nền kinh tế châu Á, từ nơi phát triển như Singapore, Hồng Kông, nước có thu nhập trung bình cao như Malaysia, nền kinh tế mới nổi như Ấn Độ, đến các nước đang phát triển như Philippines, tất cả đều bị ảnh hưởng theo nhiều cách khác nhau. Ở những nơi giàu hơn, dấu hiệu của sự nghèo đói là mọi người thắt lưng buộc bụng, các ngân hàng lương thực chứng kiến dòng người xếp hàng đông đúc hơn. Còn ở các nước nghèo nhất, mọi người dùng đèn dầu để nấu ăn và giá của chiếc pizza đường phố có thể đủ mua thức ăn cho 150 người. Giá cả leo thang trên toàn thế giới, nhưng những người nghèo nhất đang phải chịu đựng kiệt quệ nhất. Các tổ chức phi lợi nhuận ở Singapore cảnh báo những người mất việc làm trong đại dịch đặc biệt là dễ tổn thương. Nicole, người đồng sáng lập ngân hàng lương thực Singapore, cho biết tỷ lệ gia tăng hộ gia đình mất an ninh lương thực đã tăng lên đáng báo động kể từ khi Covid-19 bùng phát vào năm ngoái. Bộ mặt của đói kém đã tiến hóa, nó không thẳng thừng hay rõ ràng như trước nữa, bà Nicole nói. Trong số những người cần giúp đỡ bao gồm các công nhân hay thậm chí freelancer, những người chưa bao giờ xem họ thuộc vào tầng lớp nghèo khổ nhất trong xã hội, bà Nicole nói. Nữ chuyên gia cảnh báo thêm, sự tăng giá lương thực chỉ vừa mới bắt đầu, hậu quả toàn diện có lẽ sẽ đến vào năm sau khi các khoản tiền cứu trợ đại dịch của chính phủ trở nên khô hạn. Truyền thông Colombia cho biết lũ lụt đã quét qua thị trấn Medio Baldo của nước này khiến cho một con sông có nguy cơ vỡ bờ, đe dọa đến an toàn các hộ gia đình lân cận. Họ có thể bị chia cắt với các khu vực khác nếu có lũ lớn. Hiện, cư dân thị trấn đã phải cố gắng vớt vát đồ đạc trong gia đình của mình nhiều nhất có thể. Giới chức cho biết có tổng cộng 3.600 gia đình bị ảnh hưởng bởi trận lũ lụt dữ dội, hoa màu và đồ đạc trong gia đình đều đã bị hư hại. Hiện, nhiều cư dân của thị trấn đã được sơ tán đến vùng đất cao hơn. Chính quyền địa phương cùng các tổ chức cứu trợ đang nỗ lực giảm thiểu các tình trạng nguy cấp. Được biết, các nhà chức trách sắp họp khẩn để đánh giá rủi ro và đưa ra các biện pháp cứu trợ khẩn cấp. Trận mưa kỷ lục ở tỉnh British Columbia khiến cho người dân gấp rút chất bao cát ngăn chặn lũ lụt trong khi tiếp tục dọn dẹp hậu quả của thảm họa thiên tai vừa qua. Tỉnh miền Tây của Canada đã ban bố tình trạng khẩn cấp do lũ lụt và sạt lở do hiện tượng khí hậu sông khí quyển. Mưa bão lớn đã khiến cho các tuyến đường sắt, đường bộ bị tê liệt, cô lập Vancouver và vùng đất liền thấp hơn. Đáng lo ngại hơn, theo cơ quan bảo vệ môi trường của Canada, hiện tượng sông khí quyển dự kiến sẽ tiếp tục tái diễn ở tỉnh British Columbia vào ngày 28 tháng 11 tới. Vừa qua, địa phương đã áp đặt các hạn chế tạm thời với việc mua nhiên liệu và đi lại không cần thiết, nhằm giảm bớt gián đoạn chuỗi cung ứng. Theo Reuters, 3 thi thể mới được tìm thấy, ngoài một trường hợp được báo cáo trước đó. Tuy nhiên, nỗ lực tiếp cận người thứ năm bị mắc kẹt dưới đống đổ nát vì lở đất đã không thành công.
Theo một nhân viên điều tra cho biết hôm thứ Bảy, các cộng đồng tỉnh British Columbia đã phải hứng chịu mưa lớn với lượng mưa lên tới gần 100 mm từ ngày 13 đến ngày 16 tháng 11. Việc đóng cửa hệ thống đường ống xuyên núi để đảm bảo an toàn trong thời gian lũ lụt đã làm dấy lên lo ngại về tình trạng thiếu nhiên liệu ở Lower Mainland của tỉnh British Columbia và đảo Vancouver. Trung Quốc chuẩn bị đón đợt không khí lạnh nghiêm trọng càn quét phần lớn đất nước và nhiệt độ có thể giảm sâu nhất vào thứ Ba 23 tháng 11. Gió từ Siberia dự kiến mang theo gió và nhiệt độ ở mức âm càn quét khắp Trung Quốc, đem tới tuyết rơi dày đặc ở vùng Đông Bắc xa xôi. Gió lớn khiến cho sóng đánh cao ở bờ biển mùa đông và nhiệt độ sẽ giảm mạnh ở khu vực miền Trung và miền Đông. Theo Cục Khí tượng Trung Quốc hôm qua cho biết, khoảng 2/3 Trung Quốc sẽ chịu đựng rét đậm, rét hại vào sáng thứ Ba khi đợt không khí lạnh di chuyển về phía Nam. Thời tiết lạnh nhất dự kiến kéo dài đến hết trưa thứ Ba, có thể chạm xuống âm 10 độ C ở một nửa diện tích phía Bắc Trung Quốc. Nhiệt độ có thể thấp tới âm 20 độ C ở Nội Mông, Hắc Long Giang, Tân Cương, Thanh Hải và Tây Tạng. Nhiệt độ đóng băng cũng ghi nhận ở khu vực Trung và Hạ lưu sông Dương Tử, cắt qua từ miền Trung Trung Quốc đến Thượng Hải. Nhiều thành phố lớn như Hợp Phi, Vũ Hán, Nam Kinh dự kiến lần đầu tiên có mùa đông âm độ. Cơ quan khí tượng kêu gọi chính quyền địa phương ở miền Đông Bắc chuẩn bị đón tuyết rơi nặng hạt, ảnh hưởng đến giao thông, nông nghiệp và nguồn cung cấp năng lượng. Đợt không khí lạnh gần đây nhất của Trung Quốc đã càn quét vào đầu tháng này, khiến cho Bắc Kinh đón tuyết rơi đầu mùa sớm hơn 23 ngày so với trung bình hàng năm. Thủ tướng Ba Lan Mateusz Morawiecki đã đến thăm Estonia và Litva vào hôm Chủ nhật 21 tháng 11 để thảo luận về cuộc khủng hoảng biên giới với những người đồng cấp từ các nước Baltic. Có mặt tại Litva, ông cho biết đã nhận được thông tin tình hình khó khăn ở Afghanistan có thể bị lợi dụng để biến thành trận địa tiếp theo của cuộc khủng hoảng di cư. Tôi nghĩ rằng những điều đang diễn ra trước mắt chúng ta, những sự kiện kịch tính này có thể chỉ là khúc dạo đầu cho một điều gì đó tồi tệ hơn rất nhiều, ông nói thêm. Ngoài ra, Ba Lan và Litva cũng kêu gọi sự hỗ trợ từ Liên minh châu Âu và NATO. Với chúng tôi, điều quan trọng nhất là bất kỳ cuộc đàm phán nào với Belarus đều được phối hợp với Litva, Ba Lan và Latvia, những nước bị nhắm đầu tiên trong cuộc chiến tranh lai. Nhưng không có quyết định nào được đưa ra. Chính điều này đã khiến cho tình hình thêm phức tạp. Thủ tướng Litva Ingrida Šimonytė trả lời phóng viên, Ba Lan cáo buộc Belarus tiếp tục chở người di cư đến biên giới của mình, mặc dù đã dẹp bỏ các nhóm trại gần biên giới vào đầu tuần này. Một video được ghi lại cho thấy cảnh rất đông người dân xuống đường biểu tình phản đối bất kỳ thỏa thuận nào giữa quân đội Sudan và lực lượng dân sự, mặc dù Thủ tướng Abdallah Hamdok đã được phục chức vào hôm 21 tháng 11 và hứa hẹn sẽ trả tự do cho tất cả những tù nhân chính trị bị bắt giữ kể từ khi cuộc đảo chính xảy ra. Theo thỏa thuận đạt được với tướng Abdel Fattah al-Burhan, người đứng đầu quân đội Sudan, ông Hamdok sẽ chịu trách nhiệm thành lập nội các kỹ trị, chia sẻ quyền lực với quân đội. Tuyên bố hiến pháp được ký kết giữa quân đội và dân thường vào năm 2019 sẽ vẫn là nền tảng cho các cuộc đàm phán tiếp theo. Thỏa thuận này đã vấp phải sự phản đối của các nhóm ủng hộ dân chủ. Họ kịch liệt yêu cầu quân đội phải rút hoàn toàn khỏi chính trường. Giới quan sát cho rằng một phần nguyên nhân có thể là họ vẫn căm phẫn trước việc quân đội đàn áp bắn đạn thật và hơi cay vào đám đông và khiến ít nhất 41 dân thường thiệt mạng. Thủ tướng Hamdok cho biết ông đồng ý thỏa thuận với quân đội để tránh tiếp tục xảy ra cảnh tàn thương. Được biết, kể từ khi tiến hành cuộc đảo chính vào hôm 25 tháng 10, quân đội đã giải tán nội các của ông Hamdok và giam giữ một số lãnh đạo dân cử. Bản thân vị thủ tướng cũng bị quản giáo tại gia. Dù đã áp đặt một số biện pháp để hạn chế gia tăng mức ô nhiễm không khí tồi tệ ở New Delhi, nhưng lớp khói bụi dày đặc, đầy độc hại vẫn tiếp tục bao phủ lấy bầu trời thủ đô ở Ấn Độ hôm 21 tháng 11. Tuy vậy, nhiều người dân vẫn giữ thói quen ra đường tập thể dục. Theo cơ quan nghiên cứu và dự báo chất lượng không khí SAFAR, hôm 21 tháng 11, chỉ số chất lượng không khí tổng thể của New Delhi đang ở mức 347 trên thang điểm 500 với nồng độ các hạt vật chất PM có đường kính 10 và 2,5 micron, đứng ở mức 301, tức loại kém, và 181, loại rất kém. Vốn là một trong những thủ đô ô nhiễm nhất thế giới, New Delhi đang phải đối mặt với màn sương khói mùa đông độc hại khi nhiệt độ giảm xuống. Không khí càng ô nhiễm nặng vào tháng 11 do sự gia tăng nồng độ của bụi mịn trong không khí từ việc nông dân đốt rác chuẩn bị mùa vụ tiếp theo. Giải đấu nổi tiếng Havana Marathon đã trở lại hoành tráng vào hôm Chủ nhật 21 tháng 11 với gần 3.000 vận động viên trên toàn thế giới. Năm ngoái, sự kiện bị hủy bỏ do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19. Cuộc thi bắt đầu tại Tòa Quốc hội Cuba
quy tụ những vận động viên địa phương và thí sinh từ Mỹ, Tây Ban Nha, Pháp và Mexico. Đường đua sẽ dẫn đường những người tham gia băng qua hàng loạt công trình biểu tượng của Havana như quảng trường Cách mạng, Malecón và khách sạn Nacional danh tiếng. Khám phá bí ẩn hôm nay sẽ nói về con tàu tốn kém bậc nhất nhưng cũng xui xẻo hàng đầu của Hải quân Nga, đó là tàu sân bay đô đốc Kuznetsov. Sau khi nước Anh triển khai tàu sân bay đầu tiên của thế giới, chiếc HMS Hermes đã đánh dấu một kỷ nguyên mới của ngành đóng tàu hải quân hiện đại. Cho tới tận hiện nay, để chế tạo một chiếc hàng không mẫu hạm, cần đầu tư một lượng khổng lồ kinh phí và kỹ thuật đỉnh cao. Tuy nhiên, thiết kế và xây dựng chỉ là một nửa chặng đường. Khi đã biên chế cho hải quân, các căn cứ nổi trên biển cần được điều khiển và bảo trì hiệu quả. Trước những thách thức to lớn như vậy, không ngạc nhiên khi nhiều tàu sân bay đã trở thành thất bại thảm hại, được ví như củ quan tài nổi giữa đại dương. Và một trong những tàu sân bay tệ hại nhất thế giới là đô đốc Kuznetsov, cũng là hàng không mẫu hạm duy nhất của Hải quân Nga, được sản xuất vào đầu thập niên 90. Theo tờ National Interest, chiếc Kuznetsov được cho là tàu sân bay tệ nhất vẫn còn hoạt động hiện nay. Vận xui liên tục đeo đuổi con tàu này một cách bí ẩn trong nhiều thập kỷ. Tàu đóng vai trò yếu kém trong chiến dịch Syria 2016 của Nga, thậm chí còn bốc khói đen và đánh mất nhiều tiêm kích. Con tàu bị loại biên vào cuối năm 2017 khi một cần cẩu 70 tấn đâm xuyên qua thân tàu và khiến ụ tàu bị chìm. Cuối năm 2019, tàu sân bay đô đốc Kuznetsov bốc cháy trong công việc hàng thường kỳ. Vụ việc gây ra thiệt hại trị giá khoảng 1 tỷ đô la, khiến cho 2 nhân viên thiệt mạng và hơn chục người khác bị thương. Bất chấp những điểm chẳng lành liên tiếp này, Kuznetsov dự kiến sẽ hoạt động trở lại vào năm 2023. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất về chuyên mục Khám phá bí ẩn trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 14:30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.